Logo này anh em không cần phải giới thiệu nhiều cũng biết hãng xe nào rồi đúng không? Nhưng nó là xe gì? Và đây, Honda CR-V phiên bản HEV mới, và đây là phiên bản lắp ráp tại Việt Nam. Tiếp tục đồng hành cùng anh Lê Quang Thiện. Xin chào mọi người. Phải đợi tới hôm nay mới có xe để anh em mình mượn và trải nghiệm. Đây là cái chiếc xe nằm trong lô đầu tiên được lắp ráp ở Việt Nam, và phiên bản này là phiên bản cao cấp nhất, có giá là 1.250 nha. Giờ thì bắt đầu lên đường thôi nè. Cần số dạng núm nè, nút bấm. Rồi bây giờ thì đi thôi. Anh em có thích cái dạng cần số nút bấm như thế này không ta? Thì mình thấy nha, nó bấm nó vẫn chưa được thuận tay, với lại nó không có cảm giác sướng cho lắm. Nhìn nó mới đó, nhìn nó lạ đó, nhìn nó thích thú đó. Khi xe ra mắt ai cũng hỏi rằng là xe HR-V nó có được trang bị những cái dạng nút bấm này hay không. Thì khi mà ở thị trường Việt Nam được trang bị những nút bấm này, mọi người rất là hào hứng. Và khi mà sử dụng thực tế rồi thì tất nhiên là mình phải cần một tí xíu thời gian để quen so với cái dạng lẫy giống như ngày xưa. Cái dạng cần ngày xưa mình vẫn thích cái dạng trực quan như vậy. Ngoài ra thì trong khi mà sử dụng thì cái nút Drive Mode nó nằm bên tay phải, so với vị trí người tài xế thì đôi lúc mình cũng phải cần làm quen nha. Đó, phải gì nó nằm ở vị trí bên tay trái thì nó sẽ thuận tiện hơn tí xíu. Ngoài ra thì ở thế hệ này thì cái điều mà mình ấn tượng nhất vẫn là cái tăng tốc, vẫn là cái cảm giác lái, vẫn là cái vấn đề vận hành của cái động cơ hybrid. Một trong những cái kiểu vận hành khác biệt trong cái phân khúc mà gọi là xe Nhật mà sử dụng cái động cơ hybrid. Phải nói đúng thì thực sự cái động cơ hybrid của cái xe Honda này nè, nó hoạt động mà mình cảm thấy nó rất là khác biệt so với số còn lại nha. Nó vừa nối tiếp, nó vừa song song. Nói chung là cái động cơ xăng của nó vừa đóng vai trò là máy phát điện, và nó vừa hoạt động cùng với động cơ điện tăng tốc, hoạt động liên tục luôn. Đó, mình thấy như anh em mà trải nghiệm rồi sẽ thấy cái cách hoạt động, cái cách chạy mà mình cảm nhận lúc xăng lúc điện của cái xe này nó thích lắm. Và mình khi mà nói chuyển giữa động cơ xăng hay là động cơ điện á, so với những chiếc xe Nhật khác á, mình rất là khó để phân biệt đâu là khi nào mà nó vận hành bằng xăng và điện. Nó nhẹ nhàng lắm. Như bây giờ mình đang chạy ở cái tốc độ 50 á, đó là bây giờ nó sẽ chuyển qua động cơ xăng rồi nè. Còn khi mà mình chạy ở cái tốc độ riu 340 á, đó bây giờ là điện nè. Anh em sẽ cảm nhận nó chuyển cực kỳ mượt mà nó không bị một cái mà giống như đang thình lình êm qua cái nó giật thình lình lên đâu nha. Nó chuyển đổi rất là mượt mà. Và khi anh em chạy khéo mà anh em chạy quen với cái xe á, thì lúc đó anh em cảm nhận được cái chân ga bắt đầu ở những cái lúc mà mình động cơ điện á, thấy là nó sẽ mềm, nó dịu qua động cơ xăng á, thì cái chân ga nó bắt đầu nó hơi rung nhẹ. Khi mà vận hành chiếc xe này á, thì mọi người cũng băn khoăn là không biết chiếc xe này nó có còn ồn giống như những chiếc xe Honda khác hay không. Thì cái việc ồn nó không phải là một cái lỗi gì, mà nó chính là cái tính năng của xe Honda thôi. Gần như mình thấy các dãy sản phẩm của Honda nó chỉ có đỡ ồn thôi, chứ không phải là bớt ồn hoặc là giảm ồn hết ồn nha. Và chiếc xe này cũng vậy, nó đã đỡ ồn hơn. Nó sẽ làm cho mọi người sẽ cảm thấy nó nhẹ nhàng hơn, phần gầm xử lý nó mượt mà hơn tí xíu. Và nói về gầm thì không thể không nhắc đến hệ thống treo của chiếc xe này. Wow, cái hệ thống treo này thì phải nói thật sự là một cái chiếc SUV mà rất là tâm đắc về cái hệ thống treo nó. Nó không phải là cái dạng mà quá êm mà mềm mà khi mà anh em đi bị chao đâu nha. Nó ở cái mức cứng vừa phải. Qua G thì nó sẽ, anh em nghĩ đi, xe nó vừa lên cái là nó trả về cái vị trí ban đầu liền. Nó dập tắt dao động nhanh lắm mọi người. Khi mà mình đi qua những cái G hay là mình cố tình mình phi qua, và nó phi qua, và khi mà nó đáp xuống là nó nhẹ nhàng xuống, nó không có bị dập dìu. Nó không bị dập dìu. Với lại những cái lúc mà anh em cần chuyển lên nè, đó, xe nó vững, cực kỳ vững. Tức là nó vừa qua một cái là nó đã thẳng cái xe lại, nó sẽ không bị chao trái chao phải, chao trái chao phải đâu. Và đây là một cái chiếc xe mà anh em mình đánh giá là có cái dàn treo thuộc dạng ngon nhất trong cái dàn SUV. Đúng rồi. Có một cái mà
mình thấy họ trang bị trên cái chiếc xe này nè, nó sẽ làm mình thích thú và làm anh em đỡ bị phàn nàn về cái việc mà cái xe nó ồn. Đó chính là hệ thống tiếng bô giả lập. Đó, cái hệ thống này nó sẽ đi kèm với dàn âm thanh bô nha. Để muốn kích hoạt cái tính năng này thì anh em chuyển qua cái chế độ Sport. Đúng là cái remote nó nằm bên đây thì mình bấm nó không thuận tay cho lắm. Thường remote nó sẽ nằm ở phía người lái, tại vì người lái sẽ chuyển đổi liên tục. Và quay trở lại cái vấn đề mà kích hoạt cái tiếng bô giả lập. Và bây giờ nè, Sport rồi nha. Đó. Nghe phấn khích liền đúng không? Đó, anh em thấy không? Cái tiếng nó không hề giả nha. Nó nghe rất là thật nha. Và nó tăng giảm tùy theo anh em đạp ga như thế nào luôn. Nó cho mình giống như là một cái dàn loa với một cái bộ bô thật ở ngoài á nè. Lên nè. Thật sự mà nói thì mình không giải thích, là anh em lên anh em cũng không biết rằng đây là nó giả lập đâu. Tại vì nó phát ra cái âm thanh mình nghe nó không hề giả. Đúng rồi. Nó rất là thật luôn á. Nó được đi kèm với cái bộ loa bô này nha. Và đây là một chiếc xe hybrid thứ hai của Honda được trang bị cái dàn cái hệ thống giả lập âm thanh này. Đầu tiên là cái chiếc Honda Civic. Cũng là HEV luôn. Đó, dù điện nhưng mà vẫn có một cái yếu tố gì đó thể thao cho anh em kích thích. Trong cái phân khúc này thì anh em cực kỳ thích Honda CR-V, nhưng mà điều đặc biệt là phiên bản cao cấp này chỉ trang bị cái cấu hình là 5 chỗ ngồi mà thôi. Nếu như anh em mà thích cái cấu hình 7 chỗ ngồi thì có thể chọn phiên bản mình nhớ là phiên bản L thì phải. Và ở thế hệ lắp ráp này ở phiên bản L đó vẫn được trang bị cái hệ động lực hybrid luôn rồi. Vì Honda muốn cho người dùng trải nghiệm nhiều hơn cái hệ động lực hybrid của Honda. Ngoài những yếu tố vận hành mượt mà và một tí xíu thể thao ra thì cái tiết kiệm nhiên liệu nó cũng phải đặt lên hàng đầu. Và ở đây chúng ta có thể theo dõi rằng cái mức tiêu hao nhiên liệu lên đến đâu đó khoảng 5 lít mấy hả? Bữa giờ mình đi cái xe này nè, từ Sài Gòn ra đến Mũi Né thì nó quanh là chính xác là 5 lít mốt. Đó, hơn còn bữa giờ là mình đang chạy, mình thử, mình ráng mình vòng thì bây giờ nó lên 5 lít 3. Thì theo cái công bố của hãng thì nó là 5 lít 2, thì mình nghĩ là cái quanh 5 lít 1, 5 lít 3 nó cũng khá là chính xác. Mà anh em nghĩ thì một cái chiếc xe SUV lớn, công suất kết hợp lên tới hơn 200 mã lực, mà bây giờ nó quanh mà anh em chạy cỡ nào nó cũng quanh cái mức là 5 lít 1, 5 lít 3 thì mọi người đánh giá sao về cái độ tiết kiệm nhiên liệu của cái chiếc xe này? Để lại dưới phần bình luận nha. Mình thích thú khi mà trải nghiệm ngày hôm qua nay đó là vẫn là cái khung gầm mọi người. Cái khung gầm nó cực kỳ đã, kết hợp với cái hệ thống lái ở trên phân khúc này thì rất khó tìm đâu những chiếc xe nào mà vượt qua cái hệ thống lái ở trên chiếc xe Honda CR-V. Cái Honda thì xưa giờ họ luôn có một cái điểm mà mình thấy nó là điểm mạnh của Honda, đó chính là cái cảm giác lái, cái khung gầm vững chắc. Nó kết hợp với nhau khi anh em đi gần như là lên xe và cảm thì sẽ thấy một cái chất Honda nó rất là hiện diện ngủ luôn. Mọi người vào cầm đánh lái vô lăng thì sẽ biết ngay đây là một cái chiếc Honda. Đó là cái vô lăng nè, đánh lái nè, nó rất là lực nha. Đó, chưa kể đó là những cái lúc mà anh em tăng tốc hay là vượt hay là làm gì đó, ga nó cũng mạnh và cái khung nó rất là vững. Nó đầm mà nó chắc nó làm cho anh em mình cảm giác nó tự tin lắm khi mà lái ở tốc độ cao. Và nói về hệ dẫn động thì chắc chắn rằng ở Việt Nam mình rất khó khi mà có thể phô trương hết cái hệ động lực all-wheel drive trên những cái mẫu xe cùng phân khúc khác. Vì vậy nên mọi người sẽ thường nói rằng ôi cái all-wheel drive nó sẽ không cần thiết đâu. Nhưng mà thật sự là vậy, nếu mà có thì vẫn sử dụng được, còn không thì mình nghĩ chắc cũng không ảnh hưởng gì lắm. Thì thật ra Honda cũng đã chiều lòng người khách hàng rồi. Ngày xưa họ cũng bây giờ có thêm một cái phiên bản là phiên bản AWD. Và giá của phiên bản đó nó ngang với cái phiên bản HEV này luôn, nhưng mà nó là động cơ máy xăng. Đó, bây giờ anh em đó muốn chơi xăng điện thì bản RS này đó nó chỉ là dẫn động cầu trước, còn anh em nào thích dẫn động 4 bánh thì qua bản máy xăng. Bây giờ cho đủ anh em có thể lựa chọn thoải mái. Và bây giờ tụi mình sẽ tìm một cái vị trí nào đó tấp lại cho mọi người xem những cái điểm mới về cái ngoại hình của cái chiếc Honda CR-V mới này nha. Honda CR-V phiên bản được lắp ráp tại Việt Nam, và đây phiên bản cao cấp nhất HEV có giá bán là 1 tỷ 250 nha. Thì
những cái điểm mới nào trên cái phiên bản này mà mình nhìn vô cái mình thấy liền nè? Đầu tiên là chúng ta sẽ có cản trước và bên hông xe nó sơn khác màu. Đối với anh em nhận định như thế nào về cái sự thay đổi này? Đối với mình thì mình nhìn chiếc xe nó thể thao hơn, nó cá tính hơn là cái vòm bánh xe được sơn cùng màu với cái thân xe. Ở trên kính chiếu hậu cũng vậy, được sơn màu đen, nó đen bóng nha mọi người. Và nói về những cái dòng xe của Honda, mình cực kỳ thích với cái trang bị mát mẻ bên hông xe, nhìn nó hao hao giống như những chiếc xe nhập Mỹ, nhìn cực kỳ thích luôn. Thì nói qua cho anh em biết về cái bản cũ, cái phiên bản cũ thì nó sẽ là cái bản nhập Thái á, thì nó sẽ là logo ở đây có cái viền màu xanh, thì lắp ráp Việt Nam nó là logo Honda thôi. Và cái dàn cản trước của cái bản cũ là nó đồng màu luôn, nó chỉ là một màu trắng kéo dài từ trước ra sau. Nhưng mình phải nói thực sự là cái cách phối màu trắng đen trên cái xe lắp ráp Việt Nam này nó đẹp thực sự, nó tạo thêm những cái điểm nhấn cho xe nè, anh em nhìn ha, nó đen bóng lắc piano lên đẹp ghê chưa đó. Và nếu như anh em thấy được cái phiên bản màu đỏ nữa đó, thì mọi người sẽ cực kỳ thích luôn. Tại vì nếu như mọi người để hai chiếc gần nhau với so với phiên bản tiền nhiệm, mọi người sẽ thấy phiên bản mới có cái màu đỏ nhìn nó hồng hào hơn, nhìn nó đẹp hơn rất nhiều. Đặc biệt là khi mọi người đậu ở ngoài nắng như thế này, kết hợp với những cái đường viền màu đen bóng, nó tạo cho chiếc xe nhìn nó rất là lực luôn. Cái cách phối màu mà trắng đen và đỏ đen là những cái cách mà nó tương phản với nhau, mà nó làm cái xe nó toát lên những cái nét mà nhìn nó rất là thể thao, rất là cá tính nha. Ở phía sau thì vẫn vậy, với những thiết kế cụm đèn nó không nhiều sự thay đổi, với những cái sự thay đổi nhẹ nhẹ đến từ cái phần phía sau thôi. Cản sau thì hồi trước là màu trắng, bây giờ cũng đổi là đen. Nói chung là những cái phần cản ở phiên bản cũ màu trắng đây đã được làm đen hết. Bộ bên đây là trang trí nhìn cho đẹp nè mọi người. Đó, nhưng mà nó tạo cho mình cái sự đồng nhất khi mà nhìn ở phía sau như thế này. Nó nhìn nó rất là thật nha. Bô bên đây là bô thiệt nè, còn bô bên đây là một cái ốp để trang trí thôi. Nhưng mà chẳng thà nó làm hai bên như vậy nè, nhìn cái xe nó cân, chứ là một bên thì khi không nhìn vào thì nó sẽ bị yếu xe đi ha. Đúng rồi, và mở cái cấp xe lên thì thôi, rộng rãi vô cùng. Tại vì cái hàng ghế thứ ba trên cái phiên bản này đã không còn đó, nên mọi người sẽ được một cái khoang chứa hàng rộng, nó rộng vô địch luôn á. Mọi người nghe thấy đi, để bây giờ bao nhiêu cái hành lý này là 1, 2, đi đón 3. Việt Kiều là Việt Kiều dư luôn, vô tư luôn. đã vậy cái phần hõm phía sau này ha. nó lại cao nữa đúng không? Đó, nhìn rất là cao luôn nè, để đồ thoải mái. Ngoài ra thì có thêm trang bị đèn, tẩu sạc. Ê, cái tẩu sạc này cần lắm nha. Khi mà mọi người sẽ sử dụng nó để hút bụi này nọ đó, rửa xe là rất là cần thiết luôn. Và nếu như mọi người cần thiết nữa cũng có thể tận dụng nó để lắp cáp hành trình. Nó tùy vào cách sử dụng của mọi người. Đây thì tất nhiên rồi, cốp điện nè. Bây giờ thì anh em mình sẽ vào bên trong hàng ghế 2. Đây 5.2 nha, trên 100 cây số nha. Này là hãng công bố nha, và xe này nó chạy rất là sát. Ôi trời quá trời, quá hơn trời, gan tay luôn. Này là ghế người mình bự, mình kéo về sau rất là nhiều rồi, và vẫn còn 1, 2 chưa chạm nữa nè. Rồi có thêm bệ tì tê, và cái nệm nó dày lắm nha. Đây, nệm dày, cái này thì ngồi 3 người thoải mái nha. Người thứ ba, cái chỗ ngồi của người thứ ba nó không hề nhỏ đâu, rất là rộng luôn. Đó, ngồi ok. Cái sàn nó ở phía đây cũng không có nhiều cái ụ cao, vì vậy nên mọi người ngồi ở vị trí này vẫn có thể chấp nhận được. Mọi người nếu không ngồi mà rén với nhau thì vẫn có thể đi đâu đó một đoạn đường nữa, nó dưới 100 cây vẫn được nha. Đó, ngồi vẫn ok. Tại vì cơ bản cái CR-V thì cũng là họ đã tối ưu cái không gian bên trong cũng đã rất tốt rồi. Đây, 2 cửa gió điều hòa có luôn. Một cái điểm á mà mọi người khi mà ngồi vào trong xe ai cũng nói là rộng hay không rộng, mà mọi người quên mất một điều quan trọng nữa, đó chính là cái hộc để chân. Đây, đúng không? Mọi người cứ nghĩ là cứ ngồi vô để chân thoải mái là ngon rồi, nhưng mà không nha. Mình thì mình thích những cái xe mà nó có cái hộc để chân sâu. Đúng rồi. Và cái Honda CR-V này mọi người thấy không, mình nhét gần như mình nhét hẳn cái chân mình vào bên trong luôn nè. Đó, thoải mái luôn trời. Đó. Cửa gió điều hòa nè, rồi 2 cổng sạc Type-C ở đây. Và một điều nữa là trong phân khúc này thì chúng ta sẽ có thêm cửa sổ trời toàn cảnh panorama luôn nha mọi người. Cho mọi người coi luôn nè.
Anh em nào mà thích kiểu chill chill này nọ là rất thích những cái trang bị Nói chung là này nè. vẫn có cái rèm để che lại. Mình nghĩ là sẽ không ảnh hưởng và cũng không có nóng lắm đâu mọi người. Trần nó cũng sẽ khá cao mà. Và nếu mà không xài thì mình có thể đóng lại. Ở đây là bên trên của xe thì nãy giờ thì anh em cũng đã thấy nhiều rồi. Thì bây giờ mình sẽ nêu một cái ý mà mình không ưng trên cái xe này. Đó chính là bây giờ đã là năm 2026 rồi, nhưng mà xe vẫn, anh em nào xài Android Auto á, thì hơi bị thiệt thòi xíu là vẫn phải cắm dây. Đó. Apple thì có thể là không dây, nhưng mà Android Auto buộc phải cắm dây thì nó lại rất là lòng thông. Còn cái sạc không dây của cái xe này nè, mình nghĩ là nó trang bị cho có thôi. Tại vì điện thoại bây giờ mà anh em để vô, nó vừa nóng mà nó chậm nữa, nó không sạc được hết cái công suất của nó. Bên cạnh đó là cái màn hình này thì mình thấy nó sẽ rất là nhiều ý kiến. Như mình thì mình thấy cỡ này là đã đủ rồi, như mình là đã đủ rồi. Còn nhiều người ta sẽ đòi hỏi những cái màn hình nó sẽ lớn hơn. Mọi người ảnh hưởng xem với những cái chiếc xe Trung Quốc á, thành ra là họ bắt đầu họ sẽ thích cái dạng cái màn hình nó hơi lớn tí xíu. Còn đối với mình thì mình thấy nó vẫn ok. Khi mà sử dụng Apple CarPlay dẫn đường thì mình vẫn có thể quan sát. Và một cái nữa là cái giao diện của cái này nó cũng hơi là đơn điệu, mọi người thấy không? Nó không có những cái chơi hay là vọc gì nhiều đó. Cơ bản thôi, nó chỉ đúng mục đích của nó là hiển thị và cho anh em thấy bài hát, bấm qua nhạc này nọ thôi. Nó không có cái gì nhiều cả. Mục đích vẫn là dẫn đường anh em à. Mình cũng không có khuyến khích rằng ở trên màn hình trang bị quá nhiều đâu. Khi mà trang bị nhiều đòi hỏi phải sử dụng cái chip nó mạnh, rồi đòi hỏi như vậy thì phải giá thành nó lại đổi hơn nữa. Nói chung là mọi thứ nó cũng phải có cái giá của nó. Nhưng mà khi mà bản thân mình là một người lái xe thì mình cần gì? Cần sử dụng Apple CarPlay để có thể sử dụng cái dẫn đường. Ngoài ra thì một cái mà mình thấy các hãng xe Nhật họ vẫn luôn giữ lại cho người dùng, đó chính là cái phím bấm cơ nè. Có màn hình trên đó luôn. Anh em nghe cái tiếng nè, nghe cái tiếng nó thích lắm nha. Đó, dặn nó rất là sướng tai, nó như kiểu là nó chuyển từng nấc á. Bên cạnh đó là có những cái lưới dạng tổ ong này nè, nó tạo thêm cái điểm mà nhìn vô cái xe nó thấy nó thể thao hẳn luôn. Và để chốt lại thì mình vẫn thích cái cần số dạng kéo hơn. Tại vì anh em thấy không, ngay chính giữa của cái cần số điện tử này nè là nó là nút ge nha. Mình lên xe này mình bị lộn mấy lần rồi. Còn cái chữ D thì nó lại nằm ở đây. Đó, mình bị lộn cái nút này nè. Tại vì D mà nó bấm, nó không thích bằng D mà nó kéo nha, đúng không? Đó. Thì như thôi, được mong muốn hay là cần số. Anh em mình xài xe mượn mình chưa quen. Anh em nào mà sở hữu rồi có thể để lại comment bên dưới về cái công năng khi mà một chiếc xe đã chuyển sang cần số dạng cần sang dạng bấm như thế nào, anh em sử dụng sẽ ra sao, để lại comment bên dưới. Và đó cũng là những cái chia sẻ nhanh của anh em mình về cái mẫu Honda CR-V phiên bản HEV RS này nha. Mọi người đánh giá sao về cái mẫu xe này thì đừng ngần ngại để lại dưới phần bình luận. Và đừng quên subscribe kênh Ngắm Xe để có thể nhận được những thông báo khi có video mới nhất nha. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Rồi, hẹn gặp lại anh em nha.